Hello, xin chào tất cả mọi người đang xem video trên kênh của mình. Hôm nay mình sẽ làm clip review và các linh kiện mình đã đặt mua để build một bộ PC. Với một người không có kinh nghiệm lắp đặt máy tính và cũng không có am hiểu về phần cứng máy tính như mình, thì mình đã phải đi tham khảo rất là nhiều nơi, rất là nhiều cửa hàng để có được một bộ PC như ý muốn. Thì đã rất lâu mình đã tìm hiểu và tham khảo cũng hơn một tháng. Sau quá trình tìm hiểu thì mình đã đặt ra vấn đề là với 25 triệu thì mình sẽ đặt mua những linh kiện nào. Đầu tiên đó là con mạch chủ MSI Z590A Pro. Do mình cũng không có nhiều chuyên môn nên mình không đi sâu vào tính năng hiệu năng của nó. Như các bạn đã biết thì con này socket 1200 và chạy được chip Intel Gen 10 và Gen 11. Để mình coi, điều đầu tiên mình cầm lên là khá là nặng tay các bạn, rất là nặng. Đây, rất là nặng. Wow, các anh nhìn xem dàn VRM của nó rất là hoành tráng các bạn. Con đây là men Z590A Pro của nhà MSI. Rồi chúng ta bỏ qua bên. Tiếp theo đó là con chip Intel i7 10700K. Con này vì sao mình chọn men Z và chip IK. Chip K thì như các bạn đã tư vấn á, thì số bạn tư vấn thì chip này có unlock Epson nha các bạn. Mình sẽ tìm hiểu về Epson sau. Giờ mình sẽ đập hộp nó. Hàng mới 100%, bảo hành 36 tháng nha các bạn. Đây, tem này chút xíu mình sẽ dán ra và dán trên thùng máy cho nó đẹp, rất là tuyệt vời. Mình được các anh em tư vấn thì với combo này thì mình sẽ làm được rất là nhiều việc như đồ họa hay render video rất là tốt. Chơi game thì chút xíu mình sẽ nói ra sau. Đúng quá. Lần đầu tiên gặp hộp cảm giác được khoái. Đây, con i7 10700K 3.8 GHz đến 5.1 GHz. Rồi tiếp theo đó là cặp RAM Levy 16GB 2 thanh. Đèn có đèn led, RGB nha các bạn. Rồi đặt luôn rồi nào. Đây, 2 thanh, có đèn led và như có tản nhiệt luôn, có kẹp tản luôn đó nè, có kẹp tản. Không ngoan cố gì trời, ra nào những gì sai là có kẹp tản và đèn RGB luôn các bạn, 2 thanh như vậy. Con men này có giá thị trường từ 4 triệu đến 4 triệu rưỡi các bạn. Men này con chip này có giá trên thị trường từ 7 triệu rưỡi đến 8 triệu nha các bạn. Còn giá thực tế mình mua như thế nào thì mình có tổng kết lại tất cả những linh kiện mình đã mua ở cuối video và trong phần mô tả. Đây, con cặp RAM này có giá trên thị trường là 2 triệu rưỡi. RAM 2 thanh 16GB, 8GB mỗi thanh, 8GB mỗi thanh. Bớt 3200. Đây, tiếp theo đó là đây con tản quạt tản nhiệt khí ra mắt GT V2. Đây nguyên một bộ bộ luôn đây nè.
có sách hướng dẫn luôn chút xíu, có gì có sách hướng dẫn để gắn chứ mình cũng không biết gắn. Rồi remove before installing em, cảnh báo tháo này trước khi mà gắn cái quạt, có nghĩa là mình tháo cái tem này trước khi mình gắn. Rồi, cái này nó rối lại chút xíu, mình sẽ tìm hiểu cách lắp xong các bạn. Con quạt này có giá trên thị trường là 950.000 các bạn, không biết mình nhớ đúng không, để xin mình xem lại. Tiếp theo đó là ổ đĩa. Do mình nhu cầu của mình cũng không cao lắm nên mình xài SSD nha các bạn, SSD cộng SATA 3. Thì sau này mình sẽ nâng cấp sau với một ổ cứng 500GB mình đang gắn trong máy cũ. Rồi tiếp theo đây là con nguồn con master, công suất 650W, nhưng mà mình nghĩ công suất cực cái này. Column Master Bozone V2 Plus, không biết công suất thực của nó bao nhiêu, nhưng mà nghĩ 650W là đủ như vậy. Thời gian hồ nói thế chứ mình cũng không biết. Có sao là 650W đây, nó nhìn hoài nó ra được ốc được các bạn. Column Master Bozone V2 công suất 650W, mới 100% như vậy. Và đây là con Vega. Cho cái mùa bảo giá Vega này thì mình đã không đầu tư quá nhiều vào Vega. Mình đã mua một con Vega 1650 Colorful Sport GTX 1650 xài tạm rồi, qua hết dịch thì mình sẽ nâng cấp sau. Với cái card này sao mình chơi game AAA thì chắc cũng hơi đuối. Con này có giá thị trường dao động từ 6,5 triệu đến 7 triệu. Đây. Khá là đẹp. Bây giờ mình sẽ lắp đặt luôn nha các bạn. Mình sẽ lên kệ luôn.
cuối cùng cũng đã xong nha các bạn. Sau hơn 2 giờ thì mình tìm hiểu và mày mò, cuối cùng lắp xong dàn máy này rất là lâu. Còn đây là con màn hình Asus tức gaming 27 inch 144 Hz, có mã là VG279Q1R. Con này có giá thị trường là 7 triệu đến 8 triệu nha các bạn, tùy nơi bán. Đây, xong rồi, hôm nay mình sẽ đây, giờ bàn phím full hand 600.000, chuột G70 Plus. Cái này là của chúng ta test thử nha. Do máy tính mình cũng chưa có cài đặt game nữa, mình chỉ mới chạy Win thôi nha các bạn. Mình chỉ mới chạy Win thôi, chưa cài đặt bất kỳ một cái game nào hết, nên mình sẽ test game và hiệu năng của cái dàn máy này ở video clip sau. Đây cho các bạn nhìn cận cảnh cái dàn máy không, mình đã lắp trong vòng 2 tiếng đồng hồ nha các bạn. Chưa lung linh lắm, mình chắc độ led sau. Đây chứ, tất cả các linh kiện này mình sẽ để giá trong phần mô tả nha các bạn. Đây, mình con cây này của MSI mà mình quên tên mất tiêu rồi, mình mua đâu khoảng tầm hơn 1 triệu. Đây, ok. Mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Sắp tới mình có làm một cái kênh YouTube về review game cũng như trải nghiệm game trên với hiệu năng của con máy này. Các bạn có thể, nếu các bạn thích thì like và subscribe kênh của mình giúp nhé. Xin chào tạm biệt các bạn.